hổ có lá gan chuột nhắc là có thật nha mọi người. Tuy to con và sọc nhiều hơn cún, nhưng hổ lại bị cún xong vào chuồng bắt nạt. Ta nói không thể tin vào mắt. Trời ơi, cứu tôi, cứu tôi, cứu tôi tài ơi, chết tôi tài ơi. Damn!